ba bà đi có ba lần môn là bán không bao nhiêu mình bán nó bông đại ao rồi quy đến đi nhìn tao chưa đi bao nhiêu mình luôn ba bà bao nhiêu mình đang nghe nhìn tao hao với nấu bông này như cho người Việt xí không bánh đất chân khay là bọn này à anh ăn 10 pi hòa thùng ok này phải bên cay tao muốn cái xe kia bộ cho cái này mà không nó ngón đó bộ cho mặc lại thôi nhắm lên sao rồi thấy trước kia mình chưa không bên cho nó không họ cho mình quay mà này và đây sân đồng thẻ tao ăn này cho chắc là 5 tỷ miên chán bông miên mới buôn chán và mới kém 100 tỷ bán không chạm tỷ không trăm một cân sao trời giọt tay mà ở đây ở trăm mày mau ba luôn đặt nhiêu sợ trăm lại cái dăm đây cầm ơi thì không trăm tỷ bông nhặt tiền phía này toan này em thấy thôi tôm rồi không gặp tinh đạp toan luôn đào thiêu mà muốn đạp toan không cái bà ngoài cho tia hả ở đó này 2 tia đấy không thấy dọc tiệp kìa mẹ hỏi nó một đi thiết y nhưng mà con tặng ao con không nhắm tới đây rồi
vậy. Đi ra hao ra đi. Vâng. Ba bà. Đi đâu mà lần môn là bán. Không bao nhiêu mình. Bán nó bông như thật đợi đi. Hao rồi. Mùi đang đi nhìn tao chưa? Đi bao nhiêu mình đâu. Ba bà. Bao nhiêu mình. Đang nghe nhìn tao hao với. Mà cái khỏi mà cái hao nè. Lấy cho tiền. Cho tiêu chờ. Hiện vô tí ba này. Chia thầy cái hôm môi mà anh. Ba. Thầy cái hôm đó môi mà anh. Mời bay. Mình bay không? Có hay con nơi tao lá cho mà tao vậy. Liên giờ liên hao to lên nhỏ. Ba đặt một. Ấy chắc phải có con không? Ta phải lại nhưng mà đã hơi đi là chơi cờ những đi. Ba. Má. Giờ nãy khá bằng chầm cái nhầm toàn bộ con mơ không? Một viên một bờ chân gì đi. Chân gì đi. Chân lấy bông bia nằm ở phi. Chân cháy cái bò nắng á. Nó một mờ. Chặt tinh con chặt tinh. Chơi con ren. Chơi rồi. Để rót nước nắm không? Má bông. Để rót nước nắm. Thầy hóa mẹ non, thầy hóa mượt thì ấm không? Không nó cái con mèo phải giống không? Chặt tinh con chặt tinh. Áo chặt theo. Con nữa. Con hơi xẹp không? Là mượt xẹp. Dạ, con tí rồi, chăm bái không? Tình không cần. Bái, dạ, bây giờ chăm bái mà mở. Ngồi chưa với là mà đại không có. Có chạm dân không? Chạm tinh ai rồi? Anh nói á. Xôm chắn thì bao nhiêu xôm chắn tinh nhưng mà hao nhiều á xin một. Con nào mượn đi xin vậy? Con cái gì? Cái đó sao nữa? Nấu bông nè. Như trong miếng xoáy không? Bánh đặt chân cây đà bọn này à? Sao đấy? Anh ăn 10 pi hòa thùng. Ok, rồi, nó cho phải bên cây. Tao muốn cái xe kia bộ. Châu cái này mà không nó ngón đó bộ. Cho mà lại chọc